Quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 23 tháng 6 sẽ có rất nhiều thông tin đáng chú ý, đặc biệt xoay quanh căng thẳng giữa Trung Quốc và các nước. Khi mối quan hệ Trung Nhật ngày càng trở nên xấu đi vì tranh chấp ở biển Hoa Đông, thì mới đây Trung Quốc lại tiếp tục rắc muối cho mối quan hệ này ngày càng thêm đậm vị, khi hai tàu tuần duyên nước này đi lạc vào lãnh hải Nhật Bản trong 41 giờ liền, đánh dấu mốc kỷ lục. Cùng chung sự leo thang căng thẳng của Nhật thì Mỹ cũng tuyên bố sẽ điều tàu chiến đến giám sát Trung Quốc ở Ấn Độ, Thái Bình Dương nhằm kiềm hãm như bành trướng của nước này. Không chỉ đối đầu ở trên biển, Mỹ-Trung còn đang chạy đua phát triển tiêm kích thế hệ mới để giành quyền bá chủ bầu trời. Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng vừa có động thái mới khi ông đích thân ra mặt để lôi kéo Phần Lan về phía mình, ngay sau khi Tổng thống Biden có chuyến công du đến châu Âu. Ngoài ra, các nước lại không ngừng chỉ trích nhau về nhân quyền. Đức nói không thể ngó lơ nếu Trung Quốc vượt ranh giới đỏ về vấn đề này. Còn Trung Quốc cũng mang danh nhân quyền để chỉ trích Canada thậm tệ. Ở một diễn biến hòa bình hơn, Anh kỳ vọng phát triển nhanh hơn thời hậu Brexit tại Hội nghị Á-Âu tổ chức ở Việt Nam. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Mời quý vị đến với phần tin chi tiết. Mở đầu bản tin sẽ là tin tức cập nhật về một trong những điểm nóng của châu Á hiện nay. Trung Quốc tiếp tục bị tố xâm phạm lãnh hải Nhật Bản gần quần đảo tranh chấp Senkaku, Điếu Ngư ở biển Hoa Đông. Cụ thể là mới đây, phía Nhật Bản cho biết hai tàu Trung Quốc đã xâm phạm lãnh hải Nhật Bản ở ngoài khơi đảo Osprey vào lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 6, trong hơn 41 giờ liền, bất chấp cảnh báo. Khi các tàu Trung Quốc tiến đến gần tàu đánh cá Nhật Bản, lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản ngay lập tức triển khai các tàu tuần tra cỡ lớn và liên tục cảnh báo các tàu Trung Quốc phải rời khỏi. Sự việc này đã đánh dấu lần xâm nhập lãnh hải Nhật Bản lâu nhất của Trung Quốc trong năm nay, vượt qua kỷ lục 26 giờ mà một tàu tuần duyên khác của Trung Quốc đã thực hiện vào tháng 4 vừa qua. Cùng chung với sự leo thang của tranh chấp Trung-Nhật thì Mỹ cũng vừa có động thái mới nhằm đối phó với Trung Quốc trong bối cảnh căng thẳng giữa hai nước không ngừng leo thang, đặc biệt là khi các quan chức Mỹ nhiều lần nhấn mạnh Trung Quốc là mối đe dọa của quân đội Mỹ. Theo đó, nhóm tác chiến tàu sân bay USS Core Vision của Mỹ dự kiến sẽ đến giám sát hải quân Trung Quốc ở Ấn Độ, Thái Bình Dương vào cuối mùa hè này, lấp đầy khoảng trống mà nhóm tàu tấn công Ronald Reagan để lại khi con tàu này hướng đến Trung Đông hỗ trợ cho quân đội Mỹ rút quân khỏi Afghanistan. Trong một tuyên bố của Hải quân Hoa Kỳ vào hôm qua 23 tháng 6 cho biết, nhóm tàu sân bay Core Vision đã được nâng cấp hoạt động có thể kéo dài 17 tháng, bao gồm máy bay F-35C Lion 2 và CMW-22B Uprise mới. Tuần trước, nhóm tàu chiến này đã tiến hành các cuộc tập trận gần Hawaii với các đơn vị chiến đấu khác để chuẩn bị cho đợt triển khai sắp tới khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Các chuyên gia quân sự cho biết việc triển khai thường xuyên các nhóm tấn công tàu sân bay trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương cho thấy Mỹ sẽ tiếp tục tăng cường hiện diện để đối phó với quân giải phóng nhân dân POA của Trung Quốc ở eo biển Đài Loan và Biển Đông. Nhắc đến những cạnh tranh giữa Mỹ và Trung Quốc, có rất nhiều lĩnh vực mà hai cường quốc này đối đầu. Một trong số đó là thi xem nước nào sẽ thống lĩnh bầu trời khi chạm trán. Trong cuộc đối đầu này, bộ đôi máy bay tàng hình của Mỹ là F-35 và F-22 Raptor đang đối đầu với Su-20 của Trung Quốc. Đây là các dòng máy bay phản lực thuộc thế hệ thứ 5 được chế tạo trong nước. Hiện tại, Mỹ và Trung Quốc tiếp tục bước vào cuộc đua trang bị tiềm lực cho phi đội máy bay thế hệ thứ 6. Thời báo Hoàn Cầu của nhà nước Trung Quốc đưa tin về việc lực lượng không quân POA đang chuẩn bị chế tạo máy bay chiến đấu thế hệ tiếp theo của riêng mình vào năm 2035. Các tính năng mới bao gồm khả năng chỉ huy máy bay không người lái, trí thông minh nhân tạo và thậm chí là khả năng tàng hình cao hơn thông qua thiết kế khí động học, laser, động cơ thích ứng, vũ khí siêu thanh và khả năng phối hợp đội nhóm khi xảy ra chiến tranh. Trong khi đó, Trung Quốc tuyên bố sẽ vượt xa loại máy bay phản lực do Mỹ chế tạo với thiết kế riêng, thì Mỹ đang tập trung miệt mài vào các cuộc thử nghiệm nguyên mẫu phản lực thứ 6. Mặc dù những thông số chi tiết vẫn được giữ kín, nhưng gần đây trong phiên điều trần tại Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Hạ viện, Tư lệnh Không quân Hoa Kỳ, tướng Tyler Q. đã tiết lộ máy bay chiến đấu tương lai thế hệ tiếp theo của Mỹ sẽ tăng khả năng tải vũ khí và nâng tầm bay so với mẫu F-22 để thực hiện các nhiệm vụ đường dài ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Tướng Pro cũng xác định các hoạt động nhắm vào mục tiêu nêu trên không là vai trò chính của máy bay phản lực, nhưng nó cũng sẽ có thể tấn công các mục tiêu mặt đất. Ngoài ra, Mỹ cũng ấp ủ tiềm năng đạt được ưu thế trên không vào những năm 2030 và phát triển công nghệ động cơ, tàng hình và vũ khí tiên tiến. Trong đó, máy bay chiến đấu tàng hình đa năng vẫn đóng vai trò trụ cột.
Trích dẫn lời tờ Us Asian Times trước đó đã đưa tin về việc Mỹ đã tiến hành bay thử một nguyên mẫu vào tháng 9 năm ngoái. Kể từ đó, rất ít thông tin chi tiết về máy bay chiến đấu bí mật này do chương trình về phát triển tiêm kích thế hệ 6 của Mỹ vẫn được bảo mật cao. Một số báo cáo khác cho biết so với mẫu Raptor, máy bay phản lực thế hệ thứ 6 có thể có khung máy bay cánh pha trộn lớn hơn, mở đường cho nhiều chỗ hơn cho khoang chứa vũ khí và thùng nhiên liệu lớn hơn, giúp nâng cao khả năng tác chiến trên không. Hiện tại, do khoảng cách giữa các nước trong khu vực hoạt động quá xa, các máy bay phản lực của Mỹ phải sử dụng các kỹ thuật tiếp nhiên liệu trên không, gây tốn kém và còn có nguy cơ bị bắn hạ. Ở một diễn biến khác trong mối quan hệ Mỹ-Trung thì mới đây người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hôm thứ Ba ngày 22 tháng 6 cho biết Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã hủy bỏ lệnh cấm đối với các ứng dụng của nước này như TikTok và WeChat. Đây là một bước đi tích cực, rất đúng. Trước đó vào hôm thứ Hai ngày 21 tháng 6, Hoa Kỳ đã hủy bỏ danh sách các giao dịch bị cấm trong đó có TikTok và WeChat do Trung Quốc sở hữu mà đã được chính quyền cựu Tổng thống Trump ban hành vào tháng 9 năm ngoái. Trong tháng 6 này, Tổng thống Joe Biden đã rút một loạt lệnh hành pháp từ thời cựu Tổng thống Trump về việc cấm tải xuống ứng dụng WeChat và TikTok thuộc sở hữu của Tencent. Đồng thời, ông cũng ra lệnh cho Bộ Thương mại xem xét lại các mối lo ngại về bảo mật của những ứng dụng này và những ứng dụng khác đặt ra. Khi Mỹ ngày càng thể hiện ý thù địch với Trung Quốc và rõ ràng nhất là ở chuyến công du đến châu Âu mới đây của Tổng thống Joe Biden, thì Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng không chịu thua kém và ông đã có hướng đi đối phó của riêng mình. Theo thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nói với người đồng cấp Phần Lan Sauli Niinisto trong cuộc điện đàm vào tuần này 21 tháng 6 rằng điều quan trọng đối với Trung Quốc về EU là cùng nhau duy trì đối thoại và hợp tác để phát triển quan hệ song phương. Và mục đích chính của việc hợp tác này chính là đôi bên cùng có lợi. Ông Tập hy vọng Phần Lan có thể đóng một vai trò là cầu nối duy nhất và tích cực trong việc thúc đẩy sự phát triển lành mạnh và ổn định của quan hệ Trung Quốc-EU. Các nhà quan sát cho rằng lý do ông Tập đề cập muốn thiết lập quan hệ độc nhất, duy nhất với Phần Lan là bởi vì quốc gia này nằm ở phía Bắc châu Âu, luôn theo đuổi đường lối đối ngoại trung lập mà Trung Quốc cho rằng có thể hỗ trợ cho họ liên lạc với EU. Ông Ding Yifeng, cựu giám đốc nghiên cứu làm việc tại Quốc vụ viện Nội các Trung Quốc cho rằng Phần Lan đã duy trì mối quan hệ tốt đẹp với Trung Quốc kể từ thời chiến tranh lạnh và có thể sẽ có quan điểm ôn hòa trong bối cảnh căng thẳng giữa Trung Quốc và Mỹ. Bây giờ Mỹ đang cố gắng lôi kéo các nước châu Âu trong tuyệt vọng để cùng đối đầu với Trung Quốc. Cơ hội để Phần Lan gia nhập phe của Mỹ là rất nhỏ, ông Ding nói. Trong 17 năm qua, Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Phần Lan ở châu Á. Năm 2020, tổng giao dịch thương mại giữa hai nước đạt 7 tỷ đô, bất chấp sự xuất hiện của dịch Covid-19. Bộ Ngoại giao Trung Quốc dẫn lời Tổng thống Sauli Niinisto cho biết, Phần Lan sẵn sàng đóng một vai trò tích cực trong việc thúc đẩy đối thoại hợp tác Trung Quốc-EU. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Phần Lan vẫn chưa bình luận về cuộc trò chuyện của các nhà lãnh đạo. Một trong những câu chuyện khiến nhiều nước trên trường quốc tế cùng hiệp lực lên án Bắc Kinh đó chính là vấn đề nhân quyền. Vào hôm qua ngày 22 tháng 6, người đứng đầu Hiệp hội Công nghiệp Đức BDI đã tuyên bố rằng Đức cần một cuộc thảo luận trung thực về cách đối phó với các đối tác thương mại như Trung Quốc và không được nhắm mắt cho qua nếu ranh giới đỏ về nhân quyền bị vượt qua. Hiện tại, Trung Quốc đã trở thành đối tác thương mại quan trọng nhất của Đức và hàng hóa xuất khẩu của Đức sang đất nước tỷ dân đã giúp giảm thiểu tác động của đại dịch Covid-19 đối với nền kinh tế lớn nhất châu Âu. Tuy nhiên, bất chấp tất cả những điều đó, những lo ngại về sự quyết đoán ngày càng tăng của Trung Quốc và những cáo buộc vi phạm nhân quyền của chính phủ nước này đã khiến Đức không thể tiếp tục ngó lơ thêm nữa. Trong bài phát biểu tại một sự kiện trong ngành, Chủ tịch Hiệp hội BDI Sigurd Rönnström cho rằng châu Âu và các nước phương Tây cần áp dụng cách tiếp cận thẳng thắn đối với các khách hàng và đối thủ mang những câu chuyện khó chịu như Trung Quốc, Nga, Ả Rập Xê Út, Brazil. Ông Rönnström hoan nghênh một động thái của nhóm G7 khi chống lại hộ sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc. Cụ thể là sau cuộc họp thượng đỉnh G7 đang có kế hoạch cung cấp cho các quốc gia đang phát triển một kế hoạch cơ sở hạ tầng có thể cạnh tranh với sáng kiến vành đai và con đường trị giá hàng nghìn tỷ đô la của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Trung Quốc tố cáo tuyên bố chung của G7 là sự can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của nước này, đồng thời kêu gọi nhóm ngừng vu khống Trung Quốc. Trong một động thái mạnh tay khác từ Liên Hợp Quốc cũng được FBNC thông tin trong bản tin quốc tế sáng nay, Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc Michelle Bachelet đầu tuần này đã công khai đề xuất lịch trình cho một chuyến thăm tới vùng Tân Cương để có thể nhìn tận mắt, nghe tận tai tất cả sự thật đang diễn ra. Trở lại với Đức, nền kinh tế của nước này rõ ràng đã bị tác động không nhỏ trước ảnh hưởng của đại dịch, khi Thủ tướng Angela Merkel nói rằng trong vài năm tới, Đức sẽ phải chi số tiền khổng lồ để giúp nước này giải quyết các thách thức về môi trường và công nghệ khi đại dịch coronavirus đã qua đi. Thậm chí một số lĩnh vực có thể vẫn cần viện trợ thêm sau cuộc khủng hoảng.
Cùng lúc đó cũng là câu chuyện về nhân quyền, Trung Quốc đã chỉ trích Canada thậm tệ và kêu gọi một cuộc điều tra độc lập về vụ phát hiện hài cốt của hơn 200 trẻ em bản địa tại một trường nội trú ở Canada vào tháng trước. Cụ thể, con số chính xác là 215, hài cốt của 215 trẻ em, trong đó có một số trẻ chỉ mới 3 tuổi đã được tìm thấy tại trường nội trú Coplop ở tỉnh British Columbia vào cuối tháng 5 vừa qua. Sự phát hiện này đã khiến cho nhiều người không khỏi đau lòng và xót xa. Ông Jiandong, người đứng đầu phái đoàn Trung Quốc tại Văn phòng Liên Hợp Quốc ở Geneva, nói với Hội đồng Nhân quyền vào hôm thứ Ba rằng chúng tôi vô cùng lo ngại về những vi phạm nhân quyền nghiêm trọng đối với người bản địa ở Canada. Trong lịch sử, Canada đã cướp đất của người bản địa, giết họ và xóa sổ nền văn hóa của họ. Cả thế giới đã bị sốc khi biết gần đây phát hiện hơn 200 hài cốt của trẻ em bản địa tại một trường nội trú ở Canada. Trong khoảng thời gian từ những năm 1830 đến năm 1990, hơn 150.000 trẻ em bản địa ở Canada đã bị buộc tách khỏi cha mẹ của chúng. Chúng tôi kêu gọi một cuộc điều tra kỹ lưỡng và công bằng đối với tất cả các trường hợp tội ác đã được thực hiện đối với người dân bản địa, đặc biệt là trẻ em. Tuyên bố này của đại diện Trung Quốc đưa ra thay mặt cho nhiều quốc gia bao gồm Nga, Belarus, Iran, Triều Tiên, Syria và Venezuela. Được biết, trong một cuộc điều tra kéo dài 6 năm về hệ thống trường học nội trú của Canada, nơi buộc nhiều trẻ em bản địa phải tách khỏi gia đình của mình, đã được kết luận vào năm 2015. Theo đó, kết luận điều tra cho rằng hệ thống trường học này đã gây ra tội ác diệt chủng văn hóa. Năm 2008, chính phủ Canada đã chính thức xin lỗi về hệ thống này. Đại sứ Canada Leslie Norton nói với Hội đồng Nhân quyền rằng những gì xảy ra tại trường Coplop không phải là ngoại lệ, cũng không phải là sự cố cá biệt, và trẻ em bản địa đã phải chịu những bất công và ngược đãi nghiêm trọng trong nhiều thập kỷ. Chúng tôi cũng thừa nhận rằng người dân bản địa vẫn phải đối mặt với sự phân biệt chủng tộc, phân biệt đối xử và bất công có hệ thống, bà Leslie nói. Và ngay sau khi Trung Quốc lên tiếng chỉ trích về sự việc này, Canada cũng thay mặt hơn 40 quốc gia đọc tuyên bố chung yêu cầu được tiếp cận khu vực Tân Cương của Trung Quốc để xem xét cáo buộc giam giữ hàng loạt người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ. Thêm một sự kiện đáng chú ý vào hôm qua ngày 22 tháng 6, thủ đô Hà Nội của Việt Nam cũng hân hạnh là nơi tổ chức đối thoại chính sách cao cấp Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM với chủ đề 25 năm thành lập ASEM, tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác Á-Âu trong một thế giới đang thay đổi. Với sự tham dự của 21 quốc gia châu Á, 30 quốc gia châu Âu, Ban thư ký ASEAN và Ủy ban châu Âu. Để đảm bảo sự an toàn dưới tác động của dịch bệnh, diễn đàn năm nay kết nối bằng hình thức tham dự trực tiếp với sự có mặt của các ngoại trưởng Việt Nam, Vương quốc Anh, Hàn Quốc và Singapore, trong khi các nước thành viên còn lại tham gia qua hình thức trực tuyến. Trong diễn đàn, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đóng vai trò là chủ trì và đã có bài phát biểu quan trọng khai mạc đối thoại, nhấn mạnh những thành tựu quan trọng mà hợp tác ASEM đạt được trong 25 năm qua, đồng thời khẳng định hợp tác Á-Âu sẽ tiếp tục là một ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Việt Nam. Tham dự hội nghị Á-Âu còn có sự tham dự trực tiếp của Ngoại trưởng Vương quốc Anh, ông Don Mistral. Đây là sự kiện trong khuôn khổ chuyến công du châu Á-Thái Bình Dương của ông. Trong bài phát biểu của mình, ông Ross đã đề cập đến những lợi ích của việc tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP khi nước Anh xoay trục ra khỏi châu Âu và hướng tới các nền kinh tế xa hơn về mặt địa lý và kỳ vọng với mục tiêu phát triển nhanh hơn thời hậu Brexit. Ông Ross cũng kêu gọi các nước hợp tác để có một giải pháp toàn cầu cho đại dịch Covid-19. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự quốc tế trưa nay trên kênh FBNC. Rất cảm ơn sự theo dõi của quý vị. FBNC xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.